Okay, so welcome to another video by Johnny IELTS, and in this video, my students from class IELTS 41 is going to do Unit 12, comparing things, and this is my book, English Grammar G1, the book that I wrote myself. Đây là cuốn sách mình tự viết, English Grammar G1, và đây là bài số 12, comparing things, việc so sánh những thứ này thứ kia, việc so sánh thứ này và thứ kia. Và đây là ba bạn từ lớp IELTS 41, chúng ta sẽ bắt đầu học bài hôm nay. Okay, so let's first look at the word to compare. Những âm hai nha. Và có RE cuối nó sẽ là âm schwa nhẹ. So the RE at the end is a schwa, compare. Compare, to compare something with something else. So sánh cái gì với cái gì đó khác. Okay, so comparing things, việc so sánh thứ này thứ kia. So we have comparative. This is the adjective form of the word, cái dạng tính từ của nó. Comparative, mang tính so sánh. So we have comparative adjective. Comparative adjective, nó là những tính từ so sánh hơn. The next one is superlative adjectives, nó là những tính từ so sánh nhất. Super means above, you know, super là bên trên. Superlative adjectives and adverbs. So we also have comparative adverb as well. Comparative adjective, superlative adjectives, and we have adverbs. Cái thứ ba chúng ta sẽ nói đến là adverbs, là những cái trạng từ. Adverbs. So other methods of comparing, có những cái methods nào của chuyện so sánh. Other methods of comparing, những cách so sánh khác. And we have comparing nouns and quantities. Sự so sánh sự so sánh những danh từ và những đại lượng số lượng. So the word quality là chất lượng. So the word quantity nó là số lượng hoặc là đại lượng. So quantities, những đại lượng, những cái thứ để so sánh. Comparing nouns and quantities, so sánh những danh từ và những đại lượng. Okay, so let's do a context listening, nghe ngữ cảnh các bạn. 1.2 audio file 12, you have to listen to the talk about how to keep fit and healthy. Các bạn phải nghe cái bài nói về cái chuyện làm thế nào để keep fit, là thế nào để giữ cho khỏe khoắn, có ngoại hình tốt và lành mạnh. Keep fit and healthy. Then answer these questions. Sau đó trả lời câu hỏi sau đây. So number one, many people can lose weight easier than the others. Nhiều người có thể giảm cân dễ dàng hơn những người khác. Yes, no information. Number two, compared to the people in the 1960s, people these days weigh less than they used to. They are also faster too. Nếu được so sánh với những người ở trong năm 1960, những năm 1960, con người ngày nay họ weigh, nó chỉ là weigh thôi. Kéo dài ra xíu. Weigh, just like prolong a bit. Weigh, có cân nặng. So it's related to the word weight, trọng lượng.
Nếu so sánh với những người vào những năm 1960, con người ta ngày nay có trọng lượng ít hơn là họ đã từng. They're also faster too, họ cũng nhanh hơn nữa. Number three, sitting a lot. Cái việc mà mấy cái in này là cái việc mà gì nè, cái việc mà ngồi rất nhiều can potentially có tiềm năng là dẫn đến những bệnh, can potentially lead to diseases such as heart problems and cancers. Những bệnh về tim, những vấn đề về tim mạch và cancer. What is cancer here? Ung thư, hoặc là nó có một nghĩa khác, đó là cung cự giải trong tử vi, trong chiêm tinh. Ngồi rất nhiều có thể có tiềm năng dẫn đến những bệnh như là bệnh tim và ung thư. Number four, once you are already fat, it is much harder to lose weight. Một khi con người ta đã mập sẵn rồi thì rất là khó để mà giảm cân. Number five, the more testosterone in your body, the more muscular you become. You know what testosterone is? Testosterone is the male sex hormones. Đó là hormone sinh dục nam, testosterone. Is the male sex hormone. Càng có nhiều testosterone trong cơ thể. But of course, both male and female has it. Cả đàn ông và phụ nữ đều có testosterone nha. Và cả hai giới đều có estrogen nha. Nó chỉ khác về cái số lượng thôi. Both males and females have testosterone. Okay. The more testosterone in your body, the more muscular. So we have the word muscle, right? Muscle. Cái chữ muscle là cơ bắp. So the adjective is muscular. Có nhiều cơ bắp. Càng nhiều testosterone trong cơ thể thì bạn càng trở nên nhiều cơ bắp hơn. Có nhiều cơ bắp hơn. Number six, the less testosterone in your blood, the more energetic you can feel. So we have the word energy. Năng lượng. So the adjective is energetic, hoặc là energetic. Giàu năng lượng. Càng ít testosterone trong máu của bạn thì bạn càng cảm thấy giàu năng lượng hơn, tức là nó nhiều năng lượng, cảm thấy lúc nào cũng giàu năng lượng. Number seven, the declining. So the word to decline means to decrease. The declining đang giảm. The declining testosterone in your blood, cái sự giảm testosterone, cái testosterone mà đang giảm trong máu các bạn, is the reason for the production of more estrogen, là lý do cho sự sản sinh ra nhiều estrogen hơn. So we have the word estrogen or estrogen. Hai cách viết khác nhau. This is the female sex hormone. But of course, both sexes have estrogen and testosterone, but in a different levels. Cả hai giới tính đều có estrogen và testosterone luôn nha, nó chỉ khác một cái mức độ trong máu thôi. The declining testosterone in your blood is the reason for the production of more estrogen. Yes, no information. Sự giảm testosterone trong máu các bạn là lý do cho sự sản sinh ra nhiều estrogen hơn. Number 8. People with a hormone imbalance. So you know the word balance, right? Balance. Sự cân bằng. So hormone imbalance, sự mất cân bằng hormone.
People with a hormone imbalance seem to age faster. Động từ to age là lão hóa. So the word age, tuổi tác. Cái chữ age viết hoa á nha, có nghĩa là gì? Thời đại. Okay. People with a hormone imbalance seem to age faster. Những người mà có cái sự mất cân bằng về hormone đó, họ dường như họ lão hóa nhanh hơn. Okay, number 9. For men, the more estrogen they have, the less obese they become. Đối với đàn ông, họ càng có nhiều estrogen hơn thì họ lại càng trở nên ít béo phì hơn. Obese. For men, the more estrogen they have, the less obese. Obesity. Obesity. Nạn béo phì. Obese. Đối với đàn ông, càng nhiều estrogen họ có thì họ càng trở nên ít béo phì hơn. Is it yes or no on information? Các bạn phải tìm được. Number 10. To look more attractive and healthier, women need to have more estrogen. Để mà nhìn có vẻ như là hấp dẫn hơn và khỏe khoắn hơn, phụ nữ cần phải có nhiều estrogen hơn. Yes, no, no information. 11. Doing regular exercises causes your testosterone and estrogen levels to be more balanced. Cái chuyện mà làm luyện tập thường xuyên hơn, nó gây ra cái testosterone và cái mức độ estrogen đó, nó cân bằng hơn, to be more balanced, được cân bằng hơn. Number 12, it's eating no fat can cause harm to your body. Ăn không chất béo có thể gây ra hại đối với lại cơ thể các bạn. Eating no fat can cause harm to your body. Ăn mà không có chất béo nào luôn á, có thể gây hại đến cơ thể các bạn. Yes, no, no information. And then you need to look at 1.2. You need to listen again to the talk and fill the blanks. Phải nghe lại các đoạn nói và điền vào cái khoảng trống. Now, these days, people are not only something slower, but they also are something vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, or heart problems. Ngày nay con người ta không chỉ có gì đó và chậm hơn, mà họ cũng cái gì đó vulnerable. So this is a word, vulnerable, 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 vulnerable. Vulnerable means dễ dàng bị ảnh hưởng. Easy to be affected. Dễ bị ảnh hưởng. Dễ bị dính bệnh, dễ bị ảnh hưởng. Với những cái bệnh, ví dụ như ung thư, diabetes, diabetes, những năm ba nhỉ? Diabetes. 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 Là diabetes là bệnh tiểu đường. Or heart problems hay là những bệnh về tim. Number 2, a sedentary lifestyle. A sedentary lifestyle, một lối sống hay ngồi nhiều. So sedentary, it's the adjective of sitting. Sedentary and sitting, you know. Nó là một cái tính từ biến thể của chữ sitting. Sedentary sitting is related to each other, you know. A sedentary lifestyle means you have to sit a lot. Một cái lối sống mà có phải ngồi rất là nhiều. It's Ngồi something nhiều to bị bệnh. blame. Mình ngồi nhiều mà bệnh. bị bệnh chỉ á thầy, cái từ bị bệnh chỉ đó mình nói sao thầy? Well, a lot of office workers, rất là nhiều người làm văn phòng, they are vulnerable to hemorrhoids. Bệnh rỉ hemorrhoids, tức là nó hình thành những cái cục mà giống như là những cái cục ở cái chỗ hậu môn, hoặc là nó nằm ở trong cái trực tràng luôn. Và nó có thể gây đau đớn khi di chuyển, ngồi xuống cái đau. So hemorrhoids are little
Because how can I say, it's not a kind of tumor. Nó không phải là khối u. It's not a tumor, but let's just say it's part of your skin, it's part of your blood that gets stuck in the anus or at the rectum, hậu môn hay là ruột thẳng, ruột tràng. And then of course it causes a lot of pain and discomfort. Pain and discomfort, nó gây ra cái cơn đau và cái sự rất là bất tiện, rất là không có thoải mái gì cả. Okay, something is to blame for. Is to blame for là lý do để bị chỉ trích cho việc gì đó, là lý do để bị chỉ trích cho chuyện gì đó. Is to blame for. A sedentary lifestyle is something to blame for something. Rise in obesity. Lối sống hay ngồi nhiều là một cái gì đó để mà chỉ trích, để mà blame cho cái sự gì đó gia tăng về béo phì. Number 3. Estrogen causes the build-up of fat tissues. Hormone estrogen nó gây cái sự mà the build-up of fat tissue, sự tích tụ của mô mỡ, fat tissue, which in turn, mà theo lượt thì sao? Triggers the release of something. Mà theo lượt nó trigger. To trigger means to activate, kích hoạt. Mà theo lượt nó kích hoạt cái sự thải ra, nó cái sự mà thả ra, cái sự mà tiết ra của cái đó. So the release here means the secretion, sự tiết ra hormone gì đó, estrogen. Something estrogen, you need to listen for this thing, okay? Các bạn phải nghe kỹ mới điền được cái này thôi. Number 4. After the age of 30, both men and women struggle to look something. Sau lứa tuổi 30, cả đàn ông và phụ nữ họ gặp rắc rối, họ gặp nhiều khó khăn để mà nhìn như thế nào. And to not gain weight, và khó khăn để mà không có phải tăng cân. To gain weight, tăng cân, thì là to lose weight, là giảm cân thôi. As when their testosterone level dwindle, đọc từ to dwindle, dwindle, Window. Dwindle means to decrease. Nó có giờ nghĩa là chữ giảm thôi. When the testosterone level dwindle, their estrogen levels keep increasing something. Bởi vì khi mà mức độ testosterone của họ nó giảm thì cái mức độ estrogen của họ nó cứ tiếp tục gia tăng một cách gì đó. Number 5. It's a long one, okay? Really long. Cái đoạn này khá dài đấy. Number 5. This imbalance in hormones appears to be the something cause for the something appearance of many people. Cái sự mà mất cân bằng về hormones này có vẻ như là cái gì đó, nguyên do cho cái gì đó diện mạo của nhiều người. Not only that, it accelerates. To accelerate. Động từ to accelerate là tăng tốc. Thì cái từ đối nghịch của nó là to decelerate, giảm tốc xuống, giảm tốc độ. Thì là accelerate là tăng tốc độ. Nó nói về gia tốc đó các bạn, gia tốc tăng, gia tốc giảm. They talk about acceleration, you know. Okay. It accelerates the aging process. The aging process. Nó gọi là quá trình lão hóa. Không chỉ có vậy, nó làm tăng cái tốc độ mà lão hóa, quá trình lão hóa, which results in something illnesses, mà nó dẫn đến cái gì đó, những căn bệnh.
Number 6. When menopause. Cái bài này là toàn những kiến thức y khoa mà có thật nha mọi người. Cho nên là mình có thể học được những kiến thức này ngoài cái chuyện học grammar không thôi. Và từ vựng. These things in the content of this unit. All of my book, the contents, most of them are real, okay? Real contents. When menopause starts, menopause. Menopause nó gọi là mãn kinh á, ở phụ nữ gọi là mãn kinh á. Giai đoạn mãn kinh. Thì đương nhiên là khoảng 12-13 tuổi. Thì đàn ông con trai thì là dậy thì, con gái cũng dậy thì luôn. Thì đương nhiên là bắt đầu là con gái sẽ có kinh nguyệt hàng tháng. Mỗi lần một kinh nguyệt khoảng từ 5 ngày, khoảng 5 ngày á, 5-6 ngày đó. Wow, thì khi mà họ đến cái độ tuổi mà mãn kinh á, khoảng có nhiều người mãn kinh 45 tuổi đã có mãn kinh rồi, mà nhiều người đến tận 55 tuổi họ mới mãn kinh. Thì nó tùy từng người nha. Thì sao? Khi mà mãn kinh rồi chuyện xảy ra, lúc đó mình sẽ không còn bị cái chảy máu mỗi tháng là có kinh nữa. Lúc đó thì cũng không còn khả năng sinh đẻ, tại vì lúc đó là trứng còn đâu, còn trứng ở đâu hết rồi. Mỗi tháng mỗi lần mà chảy máu có kinh á, là một cái trứng từ cái buồng trứng nó chạy ra. Thì khi mãn kinh rồi không còn trứng nữa, không còn khả năng sinh đẻ nữa, nó gọi là thời kỳ mãn kinh. Và đương nhiên từ thời kỳ mãn kinh thì sao? Thì phụ nữ sẽ từ từ họ bị giảm nhan sắc xuống, giảm estrogen xuống, và cái nhan sắc họ bị xấu đi, là như vậy. Đây là một quá trình tự nhiên luôn. So I was talking about menopause, which is the period when women no longer have their period. Kinh nguyệt. The word period also means kinh nguyệt. The word period means like every month a woman bleed for 5 days. And then, of course, menopause is when the bleeding stopped. You do not have period anymore. Không còn period nữa. You do not have period anymore. It happens around 45 to 50 years old for women. Of course, men do not menopause. But thường á thì theo khoa học là đàn ông không có mãn kinh, nhưng mà có những nghiên cứu nó có nha. But we are talking about female now. Anyway, but when menopause starts, women no longer bleed, so they no longer have periods. They do not bleed every month anymore. Không còn chỉ máu mỗi tháng nữa. And they no longer able to have children. Their estrogens going down, and of course they start to, look very old. Okay, number 6. When menopause starts, they become something vulnerable to hair loss. Gọi là rụng tóc. Khi mãn kinh bắt đầu, họ trở nên cái gì đó dễ dàng bị rụng tóc, vulnerable to hair loss, or osteoporosis. Osteoporosis nó gọi là sự tạo thành những cái lỗ ở trong xương, nó gọi là loãng xương. Okay, because os is means bone, xương nè. Osteo, pore là cái lỗ. Osis là quá trình. So osis is the process. Pore is the holes, the holes. Os mean bones, xương. Sự quá trình tạo cái lỗ trong xương. The process to cause pores or holes in the bones, that is osteoporosis. Quá trình loãng xương. And a something decline in their overlook. Và một cái sự giảm gì đó trong cái diện mạo nhìn chung của họ. Overlook. Diện mạo chung, tức là cái ngoại hình chung á. Number 7. People in their 50s look something older than their younger counterparts. Những người trong độ tuổi 50 nhìn có vẻ như cái gì đó già hơn là so với những người cùng cấp độ mà trẻ hơn của họ. So this is a new word you need to know. Counterparts, phần đối trọng, tức là sao? Counter là đối lại, part là phần. Counterparts, phần đối trọng. Tức là khi mình nêu hai cái đối tượng
mà nó có mối quan hệ nào đó với nhau nhưng mà nó là cái quan hệ đối trọng nhau thì mình dùng từ counterparts. So when we mention the two things that are related somehow but they are opposite of each other, they are counterpart of each other. Like for example, older, younger counterparts, the rich, the poor. Or you want to mention someone working in a position but in different place. Mình có thể nêu ra một cái người nào đó làm việc cùng một cái vị trí nhưng mà lại hai nơi khác nhau, hai công ty khác nhau chẳng hạn. Like for example, I work as an accountant for that company. My counterpart working in that company is retiring soon. Cái người đối trọng của tôi làm việc công ty kia nè, cũng là cái người làm chung cái công việc là accountant luôn, thì chuẩn bị retire, chuẩn bị nghỉ hưu chẳng hạn. Có mọi người hiểu cái chữ phần đối trọng không? You understand the word counterparts, right? You need to use this one a lot in writing. Các bạn sẽ có thể cần dùng cái từ này lúc mà writing nhé, để tránh lặp từ. To avoid repeating words in writing, you need to use the word counterparts. Anyway, number 8. Exercise is still by far something way to boost testosterone for both sexes, and it promotes a balance between the hormones, would translate to a something look and a something physique. Cái từ này một tiếng Pháp là this word is a French word, physique. Thể chất. And the adjective is physical. Thuộc về thể chất. Or thuộc về môn vật lý. Okay. Luyện tập thi thể thao. Thể thao luyện tập thì vẫn là trước tới giờ là cái cách gì đó để mà boost. To boost means cái chữ boost tiếng Việt là gì ta? Thúc đẩy ha. Thúc đẩy, gia tăng. Để tăng cái testosterone cho cả hai giới thì cái chuyện luyện tập thể dục thể thao vẫn là cái cách gì đó để mà gia tăng testosterone cho cả hai giới. And it promotes a balance. It promotes a balance between the hormones. Nó ủng hộ cái sự cân bằng giữa các hormone với nhau. Hoặc là nó gây ra, nó góp phần gây ra sự cân bằng giữa các hormones với nhau. Mà nó translate to, mà nó dịch ra, không phải là dịch ra, translate đây là nó tương đồng với chuyện, và nó có nghĩa là một cái ngoại hình, cái look gì đó, một cái ngoại hình như thế nào đó, và một cái thể chất physique như thế nào đó. Number 9, eating something. It's also the something way to keep yourself something. Ăn uống như thế nào đó thì cũng là cái cách gì đó để giữ cho bản thân sao đó. So number 10, also people should try to consume something, fruits and vegetables in their diet. Vegetables. Vegetables. Hai âm thôi nha. Vegetables. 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 Ngoài ra con người ta cũng nên ráng làm sao mà tiêu thụ cái gì đó, trái cây và rau trong cái chế độ ăn của họ. Number 11. There is evidence that, có bằng chứng rằng, something, red meat we eat, cái thịt đỏ mà chúng ta ăn vào á. So red meat means beef, lamb, thịt bò, thịt cừu, nó là thịt đỏ. Red meat we eat something, bowel disease, bowel diseases, bệnh đường ruột. So bowel means the gut, the intestine, the gut, the bowel. Intestine, the gut, the bowel is the same thing. Nó là cùng một thứ mà từ đồng nghĩa thôi. Just synonyms. The bowel, the gut, the intestine, same thing. Càng ăn nhiều thịt đỏ thì càng có nhiều bệnh đường ruột chẳng hạn. Okay. Alright, it's a long one. Okay. Alright, just explaining these things takes a lot of time nha. Okay, bây giờ các bạn là bắt đầu nghe nha.
1.1, 1.2 nha. Just try to do both of them, okay? You have your file, bạn mở file đi. Open your files and then, okay, I'll open it. 12, right? It's the last one. Good afternoon, and welcome. You hear clearly? Yes. Yes. Okay, great. Okay. First, let's make it easy, okay? 90% first, 80 and then 100. 90 trước, xong rồi mới 80 để nghe là điền cho kỹ, xong 100 để nghe điền lại. Okay, let's try 90% first. Good afternoon, and welcome to this talk about how to keep fit and healthy. I'm Jenny Smith, head of the Association for Public Health. Nowadays, it's quite common for people to complain about their own weight and the inability to shred some pounds, regardless of what they do. Compared to the data of the 1960s, these days people are not only more overweight and slower, but also they are much more vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, and heart problems. So what has led to this situation? Well, a sedentary lifestyle is something to blame for the rapid rise in obesity. Sitting too much can cause the buildup of fat around the waistline, and it also slows down the metabolic rate, or the speed of biochemical reactions in your own body, to the point that it puts a halt on your fat-burning processes. As a result, it becomes incredibly difficult to lose weight even though you might have tried to cut down on your food intake. Naturally, from the age of 30, both men and women experience a 2% drop in testosterone levels. Yes, you've heard that right. Both women and men have a certain amount of testosterone and estrogen in their body, it's just that the ratios are different between males and females. For both sexes, a decrease in testosterone means great harm to their own appearance as well as their own health, as testosterone keeps your muscles strong and it triggers fat loss. The decline in this hormone also reduces the sex drive, the productivity in the workplace, and your overall energy levels. On the opposite side, estrogen causes the buildup of fatty tissues, which in turn triggers the release of even more estrogen. And this is the reason why after the age of 30, both men and women struggle to look younger and keep off the weight. When testosterone levels dwindle, estrogen levels keep increasing slowly. This imbalance in hormones appears to be the root cause for the declining appearance of many people. Not only that, it accelerates the aging process, which results in more illnesses. For women, however, they do need estrogen to keep their curves, their female features, and their overall health. When the menopause starts, they become more and more vulnerable to hair loss, osteoporosis, and a rapid decline in their overall look. Therefore, it's not too much to say that people in their 50s look drastically older than their younger counterparts. However, there is hope for humanity. Exercise is still by far the best way to boost testosterone for both sexes, and it promotes a balance between the hormones, which translates to a younger look and a healthier physique. Any types of regular exercise is fine. But it is important to keep in mind that, do not exercise for more than an hour a day, otherwise you would cause more stress on your body and it negates the benefits of exercising. Eating right is also a great way to keep yourself fit and healthy. A diet that is moderate in natural fats such as olive oil or pig fat, lard, has been proven to be of great benefit to general well-being. It might be surprising to many, but margarine and cooking oil might cause a lot of inflammation inside the body, which can lead to heart disease, declining health conditions, and aged appearance. So it's better to just cook with lard like our grandparents used to do. Also, people should try to consume more fruits and vegetables in their diet. I suggest a minimum of 2 cups per day of both fruits and vegetables. Oh, and yes, red meat. There is evidence that the more red meat we eat, the more bowel diseases we will get. Red meat is also associated with an increased risk of many types of cancers. So I often recommend people to try a more plant-based diet to avoid the damage of a meat-based one. Okay. Giờ 80% đã nghe lại mấy cái chỗ này điền các bạn. Try to fill in the blanks, okay? At 80%. Okay, try again.
Good afternoon, and welcome to this talk about how to keep fit and healthy. I'm Jenny Smith, head of the Association for Public Health. Nowadays, it's quite common for people to complain about their own weight and the inability to shred some pounds, regardless of what they do. Compared to the data of the 1960s, these days people are not only more overweight and slower, but also they are much more vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, and heart problems. So what has led to this situation? Well, a sedentary Okay, nghe lại cái đoạn đây tại phải bị văng ra ngoài. Okay, let's try once again. And then I'll share my screen. There you go. Just a moment, I need to check. Okay, it's still working. Okay, good. Okay, nghe lại 80%. Okay. weight and the inability to shred some pounds. Good afternoon, and welcome to this talk about how to keep fit and healthy. I'm Jenny Smith, head of the Association for Public Health. Nowadays, it's quite common for people to complain about their own Okay, back to it. So yesterday we did this part. So let's do the audio file now. Bây giờ qua phần audio file. Okay, compare things. Hi, can you read this one? Just read it until intake, okay? Đọc là chữ intake thôi. Okay, good afternoon and welcome to this talk about how to keep fit and healthy. Đọc đi Khải ơi. Mình chưa đọc bài tập đó thầy. Đọc tới đâu thầy? Đọc đến hết cái đoạn 2 này đi. Đến cái chỗ mà intake á. Put intake. Okay, good afternoon and Good afternoon, and I will read in comparing things. what? No. I'm just reading the topic. I'm sorry. Okay, good afternoon and welcome to this talk. Good afternoon, and welcome to this talk about how to keep fit and healthy. I'm Jenny Smith, head of the association. I'm Jenny Smith, head of the Association for Public Health. Head of the Association for Public Health. Nowadays, it's quite common. It's quite common for people to complain. Quite common for people to complain about their about em cái âm cuối cái nó kỳ quá. To complain about their own weight. Complain about their own. Their own on không phải là on vậy đó. On about their own weight. Đương nhiên cái từ nó phải hơi điệu xíu. Their own their own weight. Their own weight. Their y ngắn r nè. Their about their own weight and the inability to shred some pounds. About their own weight and the inability to shred. Inability to shred some pounds. Inability to shred some pounds, regardless of what they do. Wait, regardless nhé không hai. Regardless. Cái âm thứ ba là âm loss chứ không phải là less vậy nha. Cái âm schwa, âm yếu hơn. Trong tiếng Anh có rất nhiều cái âm yếu hơn đó. Phải cẩn thận. Regardless. So there's a lot of schwa in English. Regardless of what they do, compared to the data of compared. Âm đi cái dụ âm đi em chưa rõ. Bây giờ cái từ đó nó có rung lên hay không? Nó rung lên thì âm, còn nếu nó không rung là âm. Còn cái trường hợp mà cuối có chữ t với chữ d hay là it nhớ không? Compared to the data of the 1960. Compared to the data of the
1960s, people these days these days Ý kéo dài. people These days people are not only more overweight and slower. these days people are not only more overweight and slower, but also they are much more OL là Âu, OL là Âu nè, UL is Âu, vulnerable. Hai âm xoa luôn á. Vulnerable là hai âm xoa đó. Vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, and heart problems. Vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, nhưng mà diabetes and đó âm xoa đó. Diabetes and heart problems. Diabetes and heart problems. So what? Kéo dài. Heart problems. Heart problems. Heart problems. Heart problems. So what? So what has led to this situation? So what had led to this situation? What has led to this situation? What has led to this situation? Well, sedentary lifestyle. Sedentary lifestyle. Y ngắn y dài L cũng là y dài L đọc sao? YL là while. Nó cũng như y ngắn L thôi. IL. So sedentary lifestyle. A sedentary lifestyle is something to blame. Sedentary lifestyle is something to blame. To blame for the rapid rise in obesity. Đâu ta? Thầy kéo lên cho em đọc được không thầy? Kéo lên rồi đó. Từ từ nữa. For the rapid rise in obesity. For the rapid rise in obesity. Rise, âm cuối. The rapid rise in obesity. The rapid rise in obesity. Obesity, những âm hai. Obesity. Sitting too much. Thịt nha, âm thọ là gấp bật ra. Rabbit với lại rapid nó là hai cái từ khác nhau hoàn toàn về nghĩa nha. Rapid Rise in obesity. Sitting too much can cause the build-up of fat around the waistline. Can cause the build-up. Kéo dài. Cause the build-up of fat around the waistline. Can cause the build-up of fat around the waistline. The waistline, and it also slows down the metabolic rate. The metabolic rate. The metabolic rate. The metabolic rate, or the speed of or the speed, y kéo dài, or the speed of biochemical reactions. Or the speed of biochemical reactions in your own body. Speed of biochemical reaction in your own. The speed of biochemical ngâm kem. Biochemical, cái chữ CH đầu làm K nha. Biochemical reactions in your own body. Biochemical reaction in your own body to in your own. In your own. in the own body. In your own body to the point that to the point that it puts a halt
hold. Puts hold on your Puts a fat hold on your fat burning processes. processes. As Processes. a result, Processes. Danh từ thường, danh từ processes. hai âm thường nhấn âm đầu. Động từ có hai âm thường nhấn âm hai. Remember that one? Processes. So fat burning As a process. result. As a result, As a result, it becomes incredibly result. difficult to it becomes incredibly difficult to lose weight even though you might have tried to cut down on your food intake. Đọc nữa này hay là tới đó thôi? yeah, food intake. Okay. Bạn hơi bị tệ nha. You need to practice more, okay? Yeah. Okay, good afternoon, chào buổi trưa, chiều và chào mừng các bạn đến với cái bài nói này về cách mà giữ keep fit, giữ cho cơ thể có hoạt động tốt và khỏe mạnh. Tên tôi là Jenny Smith. Head là cái đầu, tức là trưởng của cái tổ chức vì sức khỏe cộng đồng, public health. Do we have the word public health? Sức khỏe cộng đồng. Now it's quite common. Bây giờ rất là thông thường để cho con người ta complain about their own weight. Rất là thông thường thấy con người ta cứ phàn nàn về cái cân nặng của riêng họ. And the inability to shred somehow. Và cái khả năng không thể nào, ability là khả năng thì inability là khả năng không thể làm được. Inability means you cannot do it. Cái sự không thể nào mà cắt đi vài pound, vài lạng, cắt đi vài pound cân nặng, tức là sao? Giảm cân, làm họ không giảm cân được. So it means that people complain a lot about the fact that they cannot lose weight, regardless of what they do. Bất chấp họ làm điều gì, regardless of what they do. Compared to the data of the 1960s, nếu được so sánh với cái thông tin của những năm 1960, these days, ngày nay con người ta không chỉ more overweight, thừa cân, tức là chưa đến béo phì nha. Overweight is not obese yet, okay? Người ta không chỉ thừa cân hơn và chậm hơn, but also they are much more vulnerable to diseases. Họ cũng rất là vulnerable to diseases, dễ bị bệnh hơn. Ví dụ như bệnh cancer, ung thư, diabetes, tiểu đường và những vấn đề về tim. So what has led to this situation? Vậy thì điều gì nó đã dẫn tới cái tình huống như thế này? Well, a sedentary lifestyle. Một cái lối sống hay ngồi nhiều. A lifestyle you sit a lot like I do. Lối sống giống tôi đang sống nè. Lối sống hay ngồi nhiều. It's something to blame for. Là một cái gì đó để chỉ trích. For the rapid rise in obesity. Sự gia tăng nhanh chóng của béo phì, của nạn béo phì. Rồi cái vụ ngồi nhiều béo phì đúng không á? Sitting too much can cause the build up of fat around the waistline. Chuyện ngồi quá mức có thể gây ra sự build up, sự tích tụ của chất béo around the waist. Cái waist ở đây nó là cái eo á, vùng eo, vùng hông. So the waistline nó gọi là vòng 3, vòng 1, vòng 2, vòng 3 thì vòng này là vòng hông, vòng 3 đấy. Vòng 1 là ngực nè. So the first Ông là 2 rồi. Vòng 2 là 2, vòng 2. So the chest is the first one, and the waistline is the second one, and the third one is the bottom, right? Vòng 3 hình như là mông, yeah. And it also slow down. You said the internet lags, right? Moment. Okay. Sitting too much can cause the buildup of fat. The buildup of fat. Sự tích tụ chất béo
around the waistline, ở xung quanh cái vòng hai ấy, xung quanh cái hông. And also slow down the metabolic rate, làm giảm, làm chậm lại tốc độ chuyển hóa của cơ thể. Slow down the metabolic rate of the body, or the speed, y kéo dài nha, the speed of biochemical, đúng không? CH là K nha. Biochemical reactions, nó gọi là tốc độ của những phản ứng sinh hóa. Bio là sinh, chemical là hóa. Tốc độ những phản ứng sinh hóa trong cơ thể của các bạn. To the point that, đến cái điểm mà, đến cái mức mà, to the point that, đến mức mà it puts a hold on cái gì đó, nó đặt một cái sự hold là cái sự stop ấy. It stops something, nó ngưng lại, nó đặt một cái sự ngưng lại vào cái đó. It puts a hold on, it means it stops. Nó đặt một cái sự ngưng lại, ngưng trệ on your fat burning processes. Fat burning processes, những quá trình hủy mỡ của cơ thể. As a result, hậu quả là gì? It becomes incredibly difficult. It means extremely hard. Rất là khó luôn á. To lose weight, để mà giảm cân. Even though you might have tried to cut down on your food intake. Mặc dù các bạn có thể đã ráng cố gắng là to cut down on cái gì đó. To cut down on là cắt giảm. Cắt giảm cái gì đó. Your food intake. Sự intake, take in là lấy vào, thì là intake, nó là sự ăn vào thức ăn. Ráng cắt giảm cái khẩu phần ăn, cắt giảm lượng ăn vào rồi. Okay, Nghiêm please. Naturally. Naturally. From the age of 30, both men and women. Thở thẻ lưỡi. 30, from the age of 30. 30, both men and women experience a 2% drop in testosterone, nhưng không hai, testosterone levels. Yes, you heard that right. Both women yes, and men. you have heard that right. Heard that right. Both women and men have a certain. Cái này số nhiều quá đó nha. Woman là số ít, số nhiều là women, hai chữ y nha. Women. Both women and men have a certain amount. Have a certain amount of testosterone and estrogen in their body. And estrogen in their bodies. Estrogen in their bodies. It's just that the ratio are different. Ratio. It's just that the ratios are different between males and females. For both sexes, a decrease. Get từ. It's a noun. It's a noun. A decrease. Nhấn đầu. Danh từ hai âm nhấn đầu. A decrease in testosterone means great harm to their own appearance. To their own appearance, as well as their own health. Kéo dài ra. Own health. To their own health. Testosterone keeps your muscles strong, and it triggers fat loss. So decline in this hormone. The decline in this hormone also reduces the sex drive. So productivity in the workplace and your overall energy levels. Okay, very good.
Một cách tự nhiên, naturally, một cách tự nhiên, từ cái lứa tuổi 30, cả đàn ông và phụ nữ họ trải qua to experience something. Trải qua cái gì đó, động từ experience nha, trải qua một cái sự rơi xuống 2% về mức độ testosterone. Đó là 2% một năm á, it's 2% drop per year, you know, in testosterone level, tức là mỗi một năm từ cái 30 tuổi nó giảm dần 2%, 2%, 2%, 2% vậy đó. So every year it's like 2%, 2%, 2%, something like. Yes, you have heard that right. Đúng rồi, các bạn nghe đúng rồi đó. Nghe đúng rồi đó. You've heard that right. Cả phụ nữ và đàn ông đều có một cái lượng nhất định testosterone và estrogen. A certain amount. Cái gì đó. Một lượng nhất định cái gì đó. Cả đàn ông phụ nữ đều có một cái lượng nhất định testosterone và estrogen trong cơ thể của họ. Ở tiếng Việt nó dịch ra là hormone sinh dục nữ và nam, nhưng thực sự bản chất là cả nam nữ đều có hết. And even they are the male and the female sex hormones, but both sexes have them, okay? Đều có cả hai cái thứ này trong cơ thể của họ. It's just that the ratio, nó chỉ có điều rằng là cái ratio, cái tỷ lệ nó khác biệt giữa nam và nữ. For both sexes, cho cả hai giới tính, cái sex ở đây cái là gì? Giới tính. Cho cả hai giới tính, a decrease in testosterone, một sự giảm về testosterone có nghĩa gì? Means great harm to cái gì đó, một sự hãm hại rất lớn, một sự có hại lớn, một cái sự có hại lớn lên cho cái gì? Their own appearance. Nó gọi là the look, the appearance of the look, diện mạo. Nó có một cái hại rất là lớn lên cái diện mạo của riêng họ, as well as their own health, cũng như là cái sức khỏe của riêng họ. Bởi vì testosterone nó giữ cho cái gì? Testosterone nó giữ cái cơ bắp của các bạn nó khỏe mạnh. It keeps your muscle strong. It keeps your muscle strong, giữ cho cơ bắp các bạn khỏe mạnh. It triggers fast loss. Nó kích hoạt, activate or triggers fat loss. Nó kích hoạt sự mất chất béo, sự mất đi chất béo, hoặc là sự mất đi tế bào béo, cái gì đó. The decline in this hormone, a decline, một cái sự giảm. The decline, a decline, danh từ decline, the decline means the decrease, một sự giảm về cái hormone này. Nó cũng giảm cái gì? The sex drive reduces the sex drive, nó gọi là cái ham muốn tình dục, like the desire or the drive, the desire, the urge to have sex. Ham muốn tình dục. The productivity in the workplace. Productivity in the workplace, nó gọi là gì? Nó gọi là sức sản xuất, sức lao động ở nơi làm việc. Năng suất làm việc. And productivity in your workplace, sức lao động nơi làm việc. And your overall energy levels, mức năng lượng chung của bạn nó sẽ không có được nhiều, không được tốt. Okay, let's see, please. on the opposite side. Hết cái đoạn này đến cái chỗ counterpart luôn nha. Okay, on the opposite side. Thầy kéo lên. On the opposite side, estrogen causes the buildup of fatty tissues. Estrogen causes the buildup of fat tissues. Estrogen causes the buildup of fatty tissues, which in turn fatty tissues, which in turn triggers the release of even more estrogen.
And this is the reason why after the age of 30, After the age of 30, both men and both men and women women, we mean nha, struggle y to ngắn, we women. mean Both men and women both struggle both both chữ thở theo both lưỡi, both both men men and women and women struggle to look younger and keep off the weight. When the testosterone level dwindle, estrogen dwindle, estrogen levels keep increasing slowly. This imbalance in hormones appears hormones, imbalance hormones, in hormones appears to be the root cause for the decline. cause là o kéo The dài root nha. cause, The root cause the root cause for the declining appearance of many people. the root cause for the declining appearance of many people. Not only that, it accelerates It accelerates the it aging accelerates process. the aging process. The The cái chữ D mà đặt cái lưỡi đằng sau cái răng á, xong đặt cái D ra. the That the them then the aging these process. those the aging process, Aging process, which the aging results in more process. illnesses. Uh-huh. For women, however, they do need estrogen to keep their curves. Estrogen to keep their curves. Their curves. Their female features and their overall health. When the menopause starts, they become more and more vulnerable to hair loss. Osteoporosis. Những âm ấu á. Osteoporosis and a rapid decline in their overall look. A rapid decline. And the rapid decline in their overall look. Therefore, it's not too much to say that people in their 50s look drastically older than their younger counterparts. However, okay, very good, thank you. Rồi, được rồi, thank you. On the opposite side, về mặt đối diện thì sao? Mặt ngược lại thì sao? On the opposite side, về mặt đối diện thì sao? Tức là về mặt ngược lại thì sao? Tức là on the other hand thì sao? Estrogen, hormone sinh dục nữ này, nó gây ra cái sự build up of fat tissues. Nó gây ra cái sự mà tích tụ của những cái mô mỡ. The build up of fat tissues mà theo lượt, which in turn nó triggers, mà theo lượt nó lại kích hoạt the release, cái sự thải ra, cái sự thả ra, the release, sự thải ra, sự tiết ra của còn nhiều estrogen hơn nữa. Tức là giờ estrogen nó gây ra tích mỡ, mà chính cái mỡ đó theo lượt nó lại trigger, lại tạo thêm nhiều estrogen hơn nữa. Và đây là lý do tại sao, this is the reason why, sau cái lứa tuổi 30, cả đàn ông phụ nữ rất là struggle to look younger. Tức là rất khó để nhìn trẻ được. Đúng rồi, rất là khó để mà nhìn trẻ được. And to keep off the weight, giữ cân nặng đừng có tăng lên. So it keeps them from to keep off the weight means to keep themselves from gaining weight. Giữ đừng có tăng cân. To keep off đi ra, đừng đi vô. Off means get out. Keep off the weight, giữ chứ đừng có tăng cân.
When testosterone level dwindle, khi mức độ testosterone nó giảm, dwindle, estrogen level nó cứ tăng một cách chậm từ lên. This imbalance in hormone, cái sự không cân bằng, mất cân bằng về hormone này có vẻ như là cái root cause. Root là cái rễ, thì root cause là gì? Nguyên nhân gốc rễ for the declining appearance of many people, là nguyên nhân gốc rễ cho sự già nua xấu xí đi, tức là cái sự giảm đi về ngoại hình của nhiều người. Không chỉ có vậy, not only that, it accelerates the aging process. It accelerates the aging process. Nó làm gia tăng cái quá trình lão hóa, mà nó còn dẫn đến nhiều bệnh hơn nữa, which results in more illnesses. For women, however, they do need estrogen to keep their curves. Đối với phụ nữ, tuy nhiên họ thật sự cần estrogen để giữ những cái đường cong của họ. So curve có nghĩa là đường cong tức là sao? Tức là cái đường cong của ngực nè, đường cong của cái eo, cái hông và cái mông. Nó chính là những đường cong gợi cảm phụ nữ. So the curves mean the curve at the breast, at the hip, at the waist, and at the bottom. Those are the curves that make women beautiful. Những cái đường cong gợi cảm phụ nữ. To keep their curve, các bạn cần estrogen. There are female features, những cái phẩm chất thuộc về nữ. Female features, những tính trạng, tính chất của nữ giới. Tức là bao gồm gì? Giọng nói cao, like female features including like the voice, high voice, high pitch voice. Giọng nói có cái âm vực cao, da dẻ đẹp đẽ, beautiful skin, ngực phát triển. How can I say big breast? Yes, something like that. Đó là những cái female features và cái sức khỏe nhìn chung của họ. When the menopause starts, khi mà menopause là mãn kinh. Khi mãn kinh xuất hiện, khi mãn kinh bắt đầu, they become more and more vulnerable to hair loss. Họ ngày càng trở nên là dễ bị ảnh hưởng với cái vụ mà mất tóc nè, rụng tóc nè, hair loss, rụng tóc nè, osteoporosis là loãng xương nè, and a rapid decline in their overall look, một sự suy thoái mạnh nói chung về ngoại hình. Nói chung nó là sau cái mảng kinh đó, mọi người nó nhìn rất là già xấu, và cái da nó cũng bị ảnh hưởng nhiều, và tích mỡ ngực nó chảy xuống, something like that. Like after menopause start, your overall look decrease, you mean decline. You look fatter, your breast just, going down, like the shafts, they go down, and your skin look worse. Yes. Da dễ nhìn rất là worse luôn, nó rất tệ luôn á. Therefore, it's not too much to say that. Chẳng có quá đáng lắm đâu. It's not too much to say that. Chẳng quá đáng đâu. Chẳng quá đáng lắm để mà nói rằng people in their 50s look drastically older. Những người ở cái độ tuổi 50 của họ nhìn già hơn một cách mà drastic là một cách mà triệt để luôn á. Drastically older, già hơn nhiều luôn á, già hơn triệt để, hơn nhiều luôn á.
than their younger counterparts, so với những người mà đối trọng nhỏ tuổi hơn của họ, their younger counterparts, you know. So older, younger counterparts, phần đối trọng hai bên. Okay, hi please. However, there is hope for humanity. However, there is hope for humanity. Chú ý âm cuối nó lại there is hope for humanity. There is hope for humanity. Humanity. Tại vì chữ U tiếng Anh đọc Humanity. you. Chữ U tiếng Anh là IU nha. You. Humanity. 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 Humanity is exercise is still by far the best way to boost testosterone for both sexes. Is still by far the best way to boost testosterone for both. The best way to boost testosterone nhé hai. Testosterone for both sexes. Testosterone for both sexes. For both sexes. Both. For both sexes, and it promotes and it promotes a balance between the hormones. Promotes and balance between the. It promotes a balance between the hormones. Between the hormones. Không biết tại sao nhiều bạn đọc là between. Nó là between, chữ thờ tiếng Việt thôi. Between the hormones. Between the hormones with. Tại vì chữ H là một phụ âm. So H is still H is basically, I think, still a consonant, vẫn là phụ âm. So between the hormones, tức là the hormones. So between the hormones, which translates to a younger look, kéo dài, look, and a healthier physique, nhấn âm 2. Which translates to a younger look and a healthier physique. Healthier physique, nhấn âm 2. Healthier physique. Okay. Any type of regular exercise is fine. Any type of regular exercise is fine. Regular exercise. Regular exercise is fine. But it is important to keep in mind that do not keep in mind that keep in mind that do not exercise for more than an hour a day. Exercise for more than an hour a day. Otherwise, you would cause more stress on your body. Would cause more stress on your body, and it negates the benefit of exercising. Negates the benefits of exercising. Okay, very good. Negates. You know, negates is the verb of the word negative. Cái từ negative, tính từ thì nó ra cái động từ là negates. It's related, you know. So, okay, there is hope for humanity. Tuy nhiên vẫn có hy vọng cho loài người đấy. There is hope for humanity. Humanity. Vẫn có hy vọng cho loài người, chứ không phải là chết rồi đâu, không phải là người sẽ bị tiêu diệt. You know, there is hope for humanity, vẫn có hy vọng cho loài người. Luyện tập thể thao thì still by far, từ trước đến giờ vẫn là cách tốt nhất để mà boost testosterone, để mà gia tăng mặt testosterone cho cả hai giới tính. And it promotes a balance, nó ủng hộ một cái sự mà cân bằng giữa các hormone. It promotes a balance between the hormone.
Mà điều đó translate, điều đó nó dịch ra tức là nó diễn giải ra là một cái younger look, danh từ look nha. Một diện mạo trẻ đẹp hơn, một cái diện mạo trẻ hơn, trẻ trung hơn. And a healthier physique. A healthier physique, một thể chất khỏe mạnh hơn. Any type of regular exercise is fine. Bất cứ cái loại mà thể dục thể thao thường xuyên nào thì cũng ổn hết. But it's important to keep in mind that, nó rất là quan trọng để giữ trong đầu rằng, tức là nhớ rằng. To keep in mind means to remember. Rất quan trọng nhớ một điều rằng, do not exercise more than an hour a day. Đừng có luyện tập thể dục thể thao hơn 1 tiếng đồng hồ một ngày nhé. Otherwise, you would cause more stress on your body. Nếu không thì các bạn sẽ gây ra nhiều cái căng thẳng lên trên cái cơ thể các bạn. And it to negate. Check this word out. Negate. It negate. What does negate means? To cause something to have no effect. Gây ra cho cái gì đó nó không còn tác dụng nào nữa. Tức là nó mất hoạt luôn. Nó negate means làm cho cái gì đó trở nên vô dụng, làm cho trở nên không có tác dụng. Vô hiệu. Vô hiệu hóa, đúng rồi, vô hiệu hóa. Cái từ đó là rất là đúng luôn, vô hiệu hóa. So inactivate or negate. So it's related to the word negative, I think. Nó liên quan đến từ negative, I think. Nó vô hiệu hóa luôn cái nó làm biến mất luôn, vô hiệu hóa luôn những cái tác dụng có lợi của chuyện mà luyện tập thể dục thể thao, cho nên không phải cứ nhào vô mà tập là tốt đâu nha mọi người. So it means that you not like just jump into exercise all day. It doesn't help, you know. Phải luyện tập đúng cách nha. You have to exercise in the right way. Now, who next then? Nghiêm. Eating right is also a great way. Eating right is also a great way to right. Eating right is also a great way to keep yourself fit and healthy. To keep yourself. To keep yourself fit and healthy. A diet that is moderate in natural fats, such as olive oil, y ngắn L nè, olive oil or beef fat, lard has been lard, mỡ lợn á, has hay còn been gọi là ba rọi á, mỡ lợn, lard has been proven to be of great benefit to general well-being. It might be surprising to many. It might be surprising, chứ phải surprising. It might be surprising to many, but margarine and cooking oil. Margarine and cooking oil. Margarine and cooking oil might cause a lot of inflammation inside the body, which can lead to heart disease, declining health condition, and aged appearance. So it's better to just cook with lard like our grandparents used to do. Phải tập nhiều hơn mọi người ơi. You need to practice more. It's better to just cook with lard like our grandparents used to do. Lúc mà các bạn nghe lại cái cách mà thầy đọc á, phải chú ý cẩn thận tại sao thầy lại kéo dài chỗ đó, tại sao thầy lại ngừng nhắc chỗ đó. Cái đó nó gọi là intonation trong câu. Be careful with intonation. Where do I go fast? Where do I stop? Where do I go slow?
That's the intonation in the sentence. Cái intonation nó ảnh hưởng đến cái nghĩa của câu luôn nha. Người ta hiểu như thế nào luôn nha. So intonation affects the way people understand you. So if your intonation is wrong, people will not or might not be able to understand you, or they might misunderstand you. Có thể họ sẽ hiểu sai mình nha. So try to pay attention to that as well. Chú ý cái dụ intonation đó nha. Eating right, cái chuyện ăn đúng. Eating right, chuyện ăn đúng. It's also a great way, một cách tốt để mà keep yourself fit and healthy, để giữ cho bản thân là vừa khỏe khoắn mà lại vừa có cái ngoại hình fit, ngoại hình và đẹp. A diet that is moderate. Moderate. It's moderate. Moderate là vừa phải, tức là it has enough. Moderate, vừa phải thôi. Not too much, not too little. Không quá nhiều, không quá ít. Vừa phải về những cái gọi là chất béo tự nhiên, natural fat. Những chất béo tự nhiên, ví dụ như dầu olive, olive oil, olive oil, olive oil, dầu ô liu chẳng hạn, hoặc là pig fat, nó còn gọi là ba rọi á, ba rọi mỡ heo, mỡ lợn, or we call it lard. Has been proven, cái chế độ ăn mà có nhiều cái chất béo tự nhiên như vậy nó đã được minh chứng to be of great benefit to cái gì đó. Thì mình có thể dùng cái dạng danh từ này thay vì dạng tính từ. We can use this noun form instead of the adjective form, you know, to be beneficial to be beneficial to, or to be of benefit to. Nó được minh chứng là có một cái lợi ích lớn to general well-being. General well-being, sự khỏe khoắn chung. Tức là khỏe khoắn về cái gì? Thể chất và tinh thần. So it means general well-being in mental health and physical health. It might be surprising to many. Có thể là rất là đáng ngạc nhiên đối với nhiều người. But margarine, or margarine. Các bạn biết margarine là gì không? Of course you know what margarine is. Yeah, bơ thực vật. Và thực sự margarine là một cái đồ mà tổng hợp với con người rất là có hại sức khỏe đúng không? Margarine is something that we made from a lab and in factories. It tastes wonderful. Nó có cái vị rất là ngon luôn. It tastes wonderful. But it's bad for our health. Very bad. We use margarine to cook a lot in Vietnam. Yes. And các bạn có ăn bò bạn ủi này chưa? Hoặc là ăn bò trong chảo bao giờ chưa? If you have eaten beef in the pan or something in Vietnam, of course, there are a lot of margarine on that. And margarine is used a lot in Vietnam. Bơ Trường An rồi. Nó đó, chính là nó đó, margarine đó. Margarine này nó có bánh tráng bơ này. Đúng rồi. People use margarine to cook, but the problem is margarine is very bad for your health. Cực kỳ tệ luôn á, sức khỏe. Margarine và cái cooking oil. Nhưng mà nó ngon lắm nha. Nó rất ngon nhưng mà nó hại sức khỏe. It's very delicious, but bad for your health. Dầu ăn và margarine là những thứ mà con người tạo ra, nó không tự nhiên, không tốt sức khỏe đâu. Margarine and cooking oil are human made. It's not good for your health. Might cause a lot of inflammation. So you have the word flame, right? Flame là ngọn lửa. You remember the word flame, the fire. So inflammation, what is inflammation? Cảm giác như là nó đốt cháy cơ thể. The feeling that's a fire that burns you. Viêm nhiễm, tình trạng viêm nhiễm, ví dụ inflammation, viêm ruột, viêm da, viêm này, viêm kia. Inflammation of the skin, inflammation of the gut, intestine, something like that. Gây ra rất là nhiều cái viêm nhiễm bên trong cơ thể, which can lead to heart disease, mà có thể dẫn đến bệnh tim, declining health condition. Những tình trạng sức khỏe giảm sút.
giảm sút. And age, cái chữ này là tính từ age, appearance, diện mạo mà nó bị age, diện mạo lão hóa, tức là diện mạo già nua. So it means you look very old. Có nhiều bạn mà nói chung á, là sinh năm 2001 luôn nha, thầy gặp rồi, cách thầy đúng 12 tuổi luôn á, nhưng mà nhìn già mà như 40 rồi đó. I have seen people like 12 years or older, 12 years younger than me, born in 2001, and they look so old, like a 40 years old or 45 years old. They have an aged appearance. Họ có một cái diện mạo rất là già nua luôn. You know why? Because they drink a lot of soft drink. Uống rất là nhiều những cái Coca-Cola, soft drink, Coca-Cola, Pepsi, 7-Up, Fanta. They eat out a lot, họ ăn ngoài rất nhiều luôn. And they let the skin exposed to the sunlight a lot, like every day. Those people, they are football players on the field, you know. Mấy cái người mà chơi bóng đá, mấy bạn chơi bóng đá ngoài đường, đương nhiên họ ăn ngoài đường nhiều rồi, và họ để da dẻ của họ tiếp xúc với ánh nắng gần như ngày nào cũng tiếp xúc đó. Of course, sunlight cause your skin to look, you know, aged. Ánh sáng mặt trời gây cho cái skin của bạn nhìn nó look aged, nhìn nó có vẻ như bị aged, bị lão hóa. Mấy cái kiến thức này có thật hết nha, chứ không phải là thầy bịa đâu nha. These things are all real, okay? It's not fake, okay? Which can lead to heart disease, declining heart condition, and age appearance. So it's better to just cook with lard like our grandparents used to do. Cho nên tốt hơn hết là chỉ nấu nướng với lại cái mỡ heo thôi, hay còn gọi là ba rọi á, như là những bậc ông bà chúng ta từng làm. Okay. Sao người ta nói là mỡ heo ăn nhiều cũng không tốt lắm thầy? Cái nào ăn nhiều chắc không tốt. If you eat something good and then you eat a lot, it's really bad for your health. Even water can kill. Nước mà còn chết người được mà. Quá nhiều nước cũng chết người. Too much water can kill you. Uống nhiều nước em sẽ bị loãng máu và gây ra hôn mê. Có thể xỉu, hôn mê. If you drink too much water, you can faint. Xỉu. You can faint. You can faint. Không đùa đâu. Cho nên nói chung là cái nào vừa phải thôi. Just eat in moderation, okay? Okay, who's next? You, Miss Diệu, please. Okay. Also, people should try to consume. Also, people should try to consume more fruits and vegetables in their vegetables in their diet. I suggest a minimum of 2 cups per day. A minimum of 2 cups per day of both fruits and vegetables. Oh, and yes, red meat. There is evidence that the more red meat we eat, the more bowel diseases we will get. Red meat is also associated with an increased risk of many types of cancers. So I often recommend people to try a more plant-based diet. Plant-based em bị vấn đề BP đó. Plant-based diet to avoid the damage of a meat-based one. Okay, very good. Okay, ngoài ra con người ta cũng nên làm gì? Cũng nên ráng làm sao consume
ráng làm sao mà tiêu thụ nhiều trái cây và rau củ quả hơn trong chế độ ăn của họ. I suggest a minimum of 2 cups per day. Tôi đề nghị là tối thiểu 2 cups. This is 1 cup, okay? 2 cups. Lấy một cái chiếc cốc này để đo lường cái lượng. You use the cup to measure. 2 cốc rau củ quả một ngày of both fruits and vegetables, tối thiểu. Oh and yes, red meat, và đương nhiên là thịt đỏ. Red meat means it still contain a lot of blood in there. Nó vẫn còn rất là nhiều máu trong đó, thì nó gọi là thịt đỏ. So we have we have beef, thịt bò này, lamb, thịt con cừu, lamb là con cừu, yeah. Thịt cừu, đùi cừu, some other kind of big animals like that, mấy con bự bự. Thịt heo và thịt gà không có nằm trong red meat nha. So pork and chicken are basically not red meat, okay? Thịt đỏ, there is evidence that, có bằng chứng rằng, the more red meat we eat, the more something, the more cái gì đó, phải the more cái gì đó khác, càng nhiều cái gì đó thì cái gì đó, càng nhiều cái gì đó thì cái gì đó, càng nhiều thịt đỏ chúng ta ăn thì càng nhiều bệnh đường ruột chúng ta sẽ có được, chúng ta sẽ bị dính. Bowel, bowels means the gut, the intestine, đường ruột. The more bowel diseases we will get. Ăn thịt đỏ thì thực ăn nhiều quá thì sẽ gây bệnh đường ruột. Red meat, thịt đỏ, nó cũng liên quan đến một cái sự increased risk of many types of cancer, với một cái nguy cơ gia tăng của nhiều loại ung thư. An increased risk of something, of many types of cancer. Vì vậy tôi đề xuất con người ta ráng thử một cái gì ta, a more plant-based diet, chế độ ăn có cái base, có cái nguồn, có cái một chế độ ăn phụ thuộc vào cây cỏ, một chế độ ăn nhiều cây cỏ. Để làm gì? Để tránh cái thiệt hại của một cái chế độ ăn nhiều thịt, hoặc là meat based one. Okay, that's it. Any question? Okay, number one. Let's go 1.1 now. Number one. Many people can lose weight easier than the others. Yes, no, or no information. Nhiều người có thể giảm cân dễ dàng hơn những người khác. How about this one? Các bạn. No information. Very good. Không có thông tin chuyện này. Number two, compared to the people in the 1960s, people these days weight less than they used to. They are also faster too. So với những người năm 960, con người ta ngày nay có cân nặng ít hơn, và họ đã từng, họ cũng nhanh hơn nữa. Nó ngược lại cái thông tin trong bài, right? It's the opposite of what you hear, right? Yes. So that's why it's no. Có lý do tại sao nó là no đó. Number three, sitting a lot can potentially lead to diseases such as heart problems and cancer. Ngồi quá nhiều có thể có tiềm năng dẫn đến những bệnh như là bệnh tim và ung thư. Yes. Yes. It's yes, of course. Đương nhiên yes, right? Number four is also yes too, because of both of yes. Once you are already fat, it is much harder to lose weight. Một khi các bạn đã mập rồi thì rất khó hơn để giảm cân. Nó là yes nha. Number five, the more testosterone in your body, the more muscular you become. Càng nhiều testosterone trong cơ thể thì các bạn càng trở nên có nhiều cơ bắp hơn. Yes. It is yes, very good. Number six is a no. The less testosterone in your blood, the more energetic you can feel. Càng ít testosterone trong máu thì càng cảm thấy giàu năng lượng hơn, là sai nha. This is no. This is wrong, okay? So, what's the true one? Cái nào đúng nè? The less testosterone in your blood, the more tired. The more tired you can feel. Và các bạn càng cảm thấy mệt mỏi hơn thì đúng hơn. Number seven. The declining testosterone in your blood is the reason for the production of more estrogen. Cái sự giảm testosterone trong máu của các bạn là cái lý do cho cái sự sản sinh ra nhiều estrogen hơn.
Number 7, it's no information. Okay, nó không thông tin chuyện này. There's no information about this one. Okay, look at this one again. Nó có nói về sự giảm testosterone không? Nó có nói về tỷ lệ. They talk about ratios between them, right? But yeah, when testosterone level dwindle, estrogen level keeps increasing slowly. Đó, khi mà cái này nó rớt xuống, cái estrogen nó tăng lên từ từ. But then, is it the reason? Nó có nói là một cái giảm cái tăng, nhưng mà cái liệu cái chuyện mà testosterone giảm á, nó có phải cái lý do cho sự sản sinh ra nhiều estrogen hơn không? Is it the reason? Người ta có nói lên một cái mối quan hệ tăng giảm như vậy, nhưng mà nó có thể không phải là cái lý do nhé. They mentioned that one thing decrease, one thing increase. That's a relation, right? Mối tương quan, a relation. But it doesn't mean this is the reason, okay? Không có nghĩa đây là cái lý do chính hay là lý do. So that's why this one is no information. Number 8. People with a hormone imbalance seems to age faster. Những người mà có một cái sự không cân bằng về hormone dường như họ lão hóa nhanh hơn. Yes. It's a yes. Very good. Number 9. For men, the more estrogen they have, the less obese they become. Đối với đàn ông, họ càng có nhiều estrogen thì họ càng ít bị béo phì hơn, ít trở nên béo phì hơn. How about this one? No. No information. Cái câu này nó ngược lại hoàn toàn cái thông tin trong cái bài luôn. This one is the opposite of what you saw over here, okay? Here. Where is that? Where? Nó gây ra tích mỡ đúng hơn á. So it talks about estrogens causing the buildup of fat, right? So you can say that it cannot cause people to be less obese. Nó không thể nào gây ra con người ta ít béo phì hơn được đó. Impossible. So it's a no. Number 10, to look more attractive and healthier, women need to have more estrogen. Để nhìn hấp dẫn hơn và khỏe mạnh hơn, phụ nữ cần có nhiều estrogen hơn. Yes. It's a yes. Nhớ điều này nha mọi người. It's a yes. Cái kiến thức này rất là quan trọng luôn á. Kiến thức sinh học này rất quan trọng luôn á. This biology knowledge is really important for you too. 11. Doing regular exercises causes your testosterone and estrogen levels to be more balanced. Luyện tập thể thao thường xuyên hơn gây cho cái mức độ hai cái hormone này nó cân bằng hơn. Yes. Yes. It's a yes. Yes, a yes. Number 12. Eating no fat can cause harm to your body. Ăn không chất béo có thể gây ra cái hại với cơ thể các bạn. Why is no information? Tại sao là no information? Here they said something. What did they say? Nó có nói về vụ mà ăn những cái natural fat, right? They talk about natural fat, eating those. But did they talk about eating no fat? Cái bài này nói về chuyện là nên ăn thêm những cái chất béo tự nhiên, nhưng mà có nói về cái chuyện mà không ăn chất béo không? It didn't talk about like eating no fat, right? So this information is no information. We have no information. Okay. All right. Fill in the top. Số 1.2 nè. Number 1. These days, people are not only more overweight and slower, but also they are Much more vulnerable to diseases such as cancer, diabetes, or heart problems. Number 2, a sedentary lifestyle is something to blame for the rapid rise in obesity. Number 3, estrogens causes the buildup of fat tissues, which in turn trigger the release of even more
estrogen, còn nhiều estrogen hơn nữa, even more estrogen. Number 4, after the age of 30, both men and women struggle to look younger and to not gain weight. As when the testosterone level dwindle, the estrogen levels keep increasing slowly. Cái bài này chỉ là nghe điền lại cho đúng rồi mà. You just have to listen and feel there. Number 5. This imbalance in hormones appears to be the number 5 is evil, declining, and more. It appears to be the evil cause for the declining appearance of many people. Not only that, it accelerates the aging process, which results in more illnesses. Number 6. When menopause starts, they become số 6. More and more, ngày càng, more and more, lặp lại này là ngày càng làm gì đó, càng nhiều hơn, more and more, and then vulnerable to hair loss, or osteoporosis, and a rapid decline. A rapid decline in their overall look. So like people in their 50s look drastically. Nhớ mấy cái cồ lì đọc là clì hết nha mọi người. Just clì. Drastically older than the younger counterparts. Những người đối trọng khỏe hơn, nhỏ tuổi hơn của họ. Number 8. Exercise is still by far the best way to boost testosterone for both sexes. It promotes a balance between the hormones, which translates to a younger look and a healthier physique. Number 9. Số 9 là gì? Number 9, eating right, fit and healthy. Eating right is also the right way to keep yourself fit and healthy. Ăn đúng cũng là cách tốt giữ cho bản thân vừa fit và healthy. Số 10. People should try to consume more fruits and vegetables in their diets. Số 11 này. 11. There is evidence that the more red meat we eat, the more bowel disease we'll get. Cấu trúc the more cái gì đó, càng nhiều cái gì đó thì càng nhiều cái gì khác. Alright, let's continue to grammar now, class. It takes a lot of time. Cái bài này thực sự mà nói là tốn nhiều thời gian luôn á. Let's do comparing adjectives now. So, ta sẽ giảm sao cái bảng này. I'll do this one quickly. So we have adjective, we have comparative adjective, and we have superlative adjective. Tính từ bình thường, tính từ so sánh hơn, và tính từ so sánh nhất. So nếu mà có một âm tiết thì là cái thêm er này và est. If there's one syllable like fast, fat, big, you just have to add er, okay? Est, fast, faster, the fastest. Nếu mà nó có một syllable, một âm tiết mà nó cuối cùng là chữ e đi, thì cứ thêm er, thêm r, thêm st thôi. If there's a one syllable ending in e, like nice, for example, you add r, like nicer, and then st, the nicest. Nếu mà có một âm tiết mà nó kết thúc bằng một cái nguyên âm cộng một cái phụ âm, thì là cái từ cuối nó phải double lên, nó phải gấp đôi cái phụ âm lên cộng với er. Còn cái này thì là phụ âm cuối double lên cộng với lại est thôi. If there's a syllable ending in vowel and a consonant, you have to double the last consonant and then plus er, and then or plus est for this one. Fat, fatter, the fattest. Careful. Fat, the fattest is different from the fastest. The fastest is different from the fattest.
Hai cái từ này rất là dễ bị nhầm nhau luôn, tại các bạn bị vấn đề về chữ ST á. The fastest and the fastest is different, okay? Okay. If you have two syllable ending in Y, you just have to remove the Y and then put IER, or remove the Y and then plus IEST. Nếu mà âm cuối hai cái nếu mà nó có hai nguyên âm, nó có hai âm đi, kết thúc một chữ y dài thì bỏ y dài thay vì ngắn vào IR và cộng IR thôi, hoặc là bỏ y dài cộng IEST. Like for example, crazy become crazier, the craziest, những người điên nhất có thể. If you have two or more syllables, nếu có thêm hai hoặc là nhiều âm tiết hơn thì sao? Just plus more plus adjective, or the most plus adjective. Thì cứ thêm more hoặc là the most cộng tính từ. For example, fashionable mang tính thời trang, mang tính thời trang hơn. More fashionable mang tính thời trang nhất, the most fashionable. And of course, there are irregular adjectives as well. Có những cái tính từ bất quy tắc nữa nha. For example, that was the worst. Worst. Farther or further. The farthest or the furthest. Good. Kéo dài. Good. Better or better. Tiếng Nhật Mỹ là better. Tiếng Nhật Anh là better. Good, better, and the best. Better or better. The best. These are irregular adjectives, những tính từ bất quy tắc. Alright, let's read this one now. Đến lượt bạn nào nhé. Okay, hi please. Comparative, đúng không hai? Comparative adjectives. Comparative adjectives. We use comparative adjective to compare two or more things. RE cuối là RE cuối đầu là âm nhẹ, âm xoa nhẹ đó. Compare. To compare two or more things. Comparative. To compare two or more things, people or place. Yes. More studious students will. More studious student will almost always go better than lazier students. Lazier students are to compare the same thing, person or place at two different times. Mr. John's student Mr. Mr. John's students are fitter than they were last year. When they were last year. Because of a loss of pronunciation. A lot of chứ không phải là a loss of. Nó là et thôi chứ phải st. Loss of. Because of a lot of. Hoặc là a lot of pronunciation practice. Rồi bây giờ tính từ so sánh hơn nè. Chúng ta sử dụng cái tính từ so sánh hơn để mà so sánh hai hoặc là nhiều thứ hơn, hai hoặc nhiều người hơn, hoặc là hai hoặc nhiều nơi chốn hơn. Ví dụ những sinh viên học sinh mà chăm chỉ học hơn sẽ almost gần như là luôn luôn có điểm tốt hơn là những sinh viên học sinh lười biếng hơn chẳng hạn. Hoặc là có thể dùng tính từ so sánh hơn để mà so sánh cùng một thứ nha, cùng người hoặc là cùng một nơi, nhưng mà ở hai thời điểm khác nhau, thời điểm thời gian khác nhau đó. Ví dụ những sinh viên học sinh của ông John thì là có ngoại hình tốt hơn là họ đã từng năm ngoái, bởi vì rất là nhiều cái chuyện mà luyện tập phát âm. Luyện tập phát âm rất là cực luôn, phải không đâu? Pronunciation practice is actually an exercise and it burns a lot of fat. Nó cũng burn fat, cũng mệt chứ phải không? It's very tiring.
Alright, tiếp luôn đi hả? We say we use than. We use than after comparative adjectives. Ở đâu vậy thầy? Trên màn hình. We use than after we use than after comparative adjectives to say the thing, people, place we are comparing. Âm hờ là âm bật ra, còn âm bờ là không bật ra. Place. People or place we are comparing with. People, place we are comparing with. Sometimes we leave out the then clause. The then clause if it is kéo dài. clause if it is clear from the context. The context. Mở rộng miệng ra. Context. What we are. Cứ thẹt hoài là sai. Nó là text. Nó mở rộng miệng ra được. Text. Context. Context. From the context. From the context. What we are comparing something with. I'm getting. I'm getting faster and better in this than in the past. In the gì? In the past. In the past. In the past. Faster khác với lại faster nha. Nhanh hơn nó khác với mập hơn. Rồi bây giờ chúng ta sử dụng chữ than đằng sau những cái từ so sánh hơn để mà nói về những thứ của con người một nơi mà chúng ta đang so sánh với. Đôi khi chúng ta lược bỏ cái mạch đề của chữ than luôn. Nếu mà nó rõ ràng từ cái ngữ cảnh chúng ta đang so sánh cái gì với cái gì. Ví dụ tôi đang trở nên nhanh hơn và tốt hơn ở đây, ở cái này. Tôi đang trở nên tốt hơn và nhanh hơn trong chuyện này, tức là so với tôi trong quá khứ. Ok. Nghiêm superlative adjectives. Để coi đọc hết nguyên nóng này của em. Superlative adjectives. We use superlative adjectives to compare one thing in a group with all the others in that group. This is probably the best work of art that you have created so far. The best amount or the work of art you have done. You have done. We can change, modify superlative with one of the, some of the superlative plural noun. One of the most interesting things about love is that you just fall in love without a solid reason. What? One of the most interesting things about love is that. Đó, cái dụ intonation cẩn thận. One of the most interesting about love is that. Thường nó ngừng lại cái danh từ. Một trong những điều thú vị nhất về tình yêu là rằng you just fall in love without a solid reason, là bạn chỉ phải lòng yêu mà chẳng có một lý do rõ ràng. Okay, one of the most interesting things about love is that you just fall in love without a solid reason. This match is a great chance. This match is a great chance to see some of my best students. To see some of my best students competing against each other. Ordinal numbers. Our last our gì? Last. Color. Our class was the second best. Was the second best in the competition. Anna's class came third. Third.
They were the third best. The third best, and Louis' class And came Louis' class first. came first. They were the best. We can replace the with process. Mấy cái chỗ nào nó nhấn á, thì nó thường là nó ghi khác, là tức là nhấn nha. So if We can I write it in italic, basically it means I emphasize that. I emphasize that. Tôi nhấn mạnh cái đó. Nếu mà tôi để nó italic là nó nghiêng. Chúng ta thay cái từ replace the. We can replace the with a possessive. We can replace the with a possessive. The best friend. My best friend. The smallest object. Object. Mở rộng miệng ra. Object. Object. A smaller object. Her smallest object. Her smallest object. Alright, good. Bây giờ tính từ so sánh nhất thì sao? Thì chúng ta sử dụng tính từ so sánh nhất để mà so sánh một thứ trong một cái nhóm với tất cả những thứ khác trong cái nhóm đó luôn. Ví dụ, đây chắc kiểu gì cũng là cái tác phẩm nghệ thuật tốt nhất, đẹp nhất mà ông bà đã tạo ra từ trước đến giờ. So we have the word the best work of art. Tác phẩm nghệ thuật đẹp nhất mà ông bà đã tạo ra từ trước đến giờ. Tức là nó đẹp nhất xuyên suốt tất cả những tác phẩm nghệ thuật mà ông bà đã từng làm đến bây giờ. Tức là nó so sánh với một cái nhóm những thứ khác trong cái nhóm đó. So they compare one thing in a group with all the others in that group. Chúng ta có thể thay đổi hoặc là modify, thay đổi, biến đổi những cái tính từ so sánh nhất với cái gì? One of the, một trong những gì đó, hoặc là some of the, một số trong những gì đó, plus cộng với lại tính từ so sánh nhất, cộng với lại cái danh từ mà số nhiều. Một trong những thì đương nhiên những là số nhiều rồi. One of the most interesting things about love. Một trong những thứ thú vị nhất về tình yêu. One of the most interesting things. You see, plural nouns, tính từ số nhiều nè. One of the nha. Mình nhớ cái dụ có of thì có the, cứ nhớ điều đó đi. If you use of, the high chance that you have the after that. Các bạn cứ ghi là one of most interesting thing. Cứ thiếu the hoài luôn á, thầy nhắc hoài luôn á. Nhớ là cái dụ most of the đó. Phần đông người ta, mấy bạn hay đọc là most of people. Rồi xong, tan nét. Nó phải là most of the people mới đúng nha. Most of the people, one of the, some of the something. Okay, this match is a great chance. Buổi đấu này là một cơ hội tốt. To see some of my best students. Thì nó thay cái the bằng chữ my nè. So they replace the with my. Giải đấu này, cái trận đấu này là cơ hội rất là tuyệt vời để nhìn một trong những sinh viên học sinh giỏi nhất của tôi. Some of my best students. Tranh đấu với nhau. Ok, bây giờ chúng ta có thể thay đổi cái tính từ so sánh nhất với những cái số đếm, ordinal numbers. Sorry, ordinal number là số thứ tự. Lớp của chúng tôi đã là cái đội giải nhì trong cái cuộc thi đấu này. So we have the best, giải nhất, giỏi nhất. Giỏi nhất tức là giải nhất. If they are the best, you get the first prize, right? If you are the second best, you get the second prize. Nếu bạn là giỏi thứ nhì thì tức là bạn được giải nhì. If you are the third best, bạn mà giỏi thứ ba thì là bạn được giải ba. Of course. Nhưng mà chúng ta không bao giờ nói là tệ nhất, tệ nhì, tệ ba đó. Nobody say the worst, the second worst, and the third worst. Because that is very rude. Rất là thô mãn, rất là thô lỗ mãn. Khi dùng nói là tệ nhất, tệ nhì, tệ ba, you know. Tại vì cái văn hóa phương Tây người ta sẽ thiên về chuyện là khuyến khích và khen ngợi. Người ta không có chỉ trích nhiều. So in the Western culture, people encourage
encourage more than they criticize. So that's why we never say the worst, the second worst, or the third worst, okay? Even though in theory you should have that. Mặc dù là về lý thuyết chúng ta vẫn có tệ nhất, tệ nhì, tệ ba, nhưng không ai nói vậy cả. Và liên quan vụ văn hóa mà thôi, okay? You understand it? Yes. Anna's class came third. Lớp của Anna được hạng 3 đấy. Tức là they were the third best, hoặc là những người mà được giải 3. And Louis' class came first. Lớp của Louis được giải nhất luôn. They were the best, hoặc là những người tuyệt vời nhất, những người giỏi nhất. Ok. Chúng ta có thể thay thế chữ the với một cái từ sở hữu nào đó. The best friend can become my best friend, his best friend, her best friend, their best friends, something like that. The smallest object, vật dụng nhỏ nhất, can be his, her, their, my smallest object, something like that. Miss Diệu, your turn, please. Comparing adverbs, tính nó bây giờ đến trạng từ so sánh trạng từ. Comparing adverbs. Adverbs are mainly used to give extra information about verbs or adjectives. Okay. We can compare. Just try all that. We can compare how things are done. We can compare how things are done by using more, most, plus adverb. This new laptop renders videos more rapidly than my previous one. They did this assignment more carefully than the last one. Adverbs that look similar. Adverbs that look similar to its adjective forms. For example, fast, hard, late, early, quick, straight. We add er, est. I am going to bed earlier than I did last week. However, I still sleep later than I should. When is the earliest you can ship the package? I ship the quickest in town. So don't worry. Don't worry. So don't worry. So don't worry. There are some irregular adverbs. For example, well, better, best, worse, worst, badly, worse. Đây là S thôi, chỉ là S thôi. Worse. And worst. Badly, little. Okay. Worse. Worst. Worst. Badly, little, less, least. Least là y kéo dài nha, y kéo dài xong st. Y and st. Less, least. Far, further, furthest. Okay. Danny did the worst in his exam. Danny did the worst in his exam. He used to do better. He used to do better in the past. But he studies less now. In the past. But he studies less now. So that's why he scored so badly. Okay, good. Thank you. Bây giờ cái chuyện so sánh những cái trạng từ so sánh nè, thì trạng từ cái mặt chữ của chữ adverb. Add là phụ thêm, verb là động từ, thì cho nên là cái mặt chữ chữ adverb nó dùng để làm cái gì? Phần đông được sử dụng để thêm nghĩa, tức là bổ nghĩa cho những động từ, nhưng mà nó còn bổ nghĩa cho tính từ nữa nha. They also give extra information about verbs or adjectives. Tức là trạng từ không chỉ bổ nghĩa cho động từ đâu, mà nó còn bổ nghĩa cho tính từ nữa. Chúng ta so sánh mọi thứ được thực hiện thế nào? Bằng cách sử dụng cái cấu trúc more hoặc là most cộng với trạng từ. Ví dụ, cái laptop mới của tôi nó render, tức là nó xử lý. Cái động từ to render trong thế giới vi tính có nghĩa là xử lý hình ảnh, xử lý video nha. So in the IT world, in the computer world, render video means like you process, động từ to process, xử lý, they process video.
Laptop mới của tôi xử lý video một cách nhanh chóng hơn là cái máy cũ của tôi. Một cách nhanh chóng hơn là more rapidly than my previous one. Thì tức là cái này nó give information vào cái hành động là render. So it gives information about the verb to render, you know. Render như thế nào? Render nhanh hơn nhiều. They did this assignment more carefully than the last one. Họ đã làm cái bài được giao này một cách cẩn thận hơn là cái bài trước đó. Tức là sao? Cái một cách cẩn thận hơn này nó thêm nghĩa về cái hành động họ đã làm như thế nào. It gives information about how they did this assignment. They did it more carefully. Những cái trạng từ mà nó nhìn y chang cái dạng tính từ của nó, ví dụ như là fast thì không có vụ fastly nha mọi người. Không có chuyện có fastly nha. Không có fastly hay là straightly nha. Không có vụ fastly hay straightly đâu nha mọi người. Hay là earlyly nha. Ok, mấy cái tính từ này fast, hard, late, early, quick, straight thì cái dạng adverb của nó sẽ y chang như cái dạng mà tính từ của nó luôn. Thì chúng ta có thêm er hoặc là est thôi. I'm going to bed earlier than I did last week. Tôi đi ngủ. Tôi đi vào giường ngủ. Tôi đi ngủ sớm hơn là tôi làm tuần rồi, tức là nó thể hiện cái hành động của tôi đi ngủ. To give information about how I go to bed. However, I still sleep later than I should. Tuy nhiên tôi vẫn ngủ trễ hơn là tôi nên đi ngủ. Tức là sao? Nó thể hiện cái chuyện tôi ngủ thế nào, ngủ trễ hơn. Information about the word, the how I sleep. I sleep later, you know. When is the earliest you can ship the package? Anh chị có thể vận chuyển cái gói hàng này sớm nhất là lúc nào? So the earliest here describe how you can ship the package, right? Cái chữ earliest này nó diễn giải cái cách nào hoặc là cái khi nào mình có thể ship cái package này. Nó give information vào cái hành động của ship. I ship the quickest in town, so don't worry. Tôi vận chuyển nhanh nhất trong thị trấn, chứ đừng có lo. Tức là cái the quickest này give information about how I ship. Nó cho thông tin vào chuyện tôi ship như thế nào. Hành động đó. Cho nên nó là trạng từ. Thì nó bổ nghĩa cho động từ hoặc tính từ. Just remember that adverbs give information about verbs and adjective. Có một số cái trạng từ bất quy tắc nữa nha. Ví dụ well, better, best, worse, worse, and worst. Badly, little, less, least, far, further, furthest. Okay. Moment. Just a moment, please. I think there's some part that we have so many things more, you know. Maybe we need another class. Chắc có thể cần thêm là một buổi nữa, maybe. Ok. Một số trạng từ bất quy tắc này. Ok. Danny did the worst in exam. Danny đã làm tệ nhất trong cái kỳ thi của anh. Danny did the worst in his exam. He used to do better in the past. Anh đã từng làm tốt hơn trong quá khứ. But he studies less. Nhưng mà anh ta đã học ít hơn. Bây giờ học ít hơn rồi. So that's why he scored so badly. Cho nên lý do tại sao ông ta được điểm quá tệ như vậy. Đó là những cái irregular adverbs, đó, một số cái trạng từ bất quy tắc đó. You just have to practice, you know, cứ phải luyện tập thôi. Ví dụ bất quy tắc thì cứ phải luyện tập. Just have to practice. Now, other ways of comparing. Thiện Hải, please. Other ways of comparing. Other ways of comparing, we use the list to mean the opposites. The opposite of more or the most. The opposites of more, the most. You The might most. say Of more or the most. The most. You might say that the second event
Event. The second event is less interesting to watch. Interesting to watch, but it's not the less exciting. The least. Cái này là tính từ so sánh nhất. Least kéo dài. It's not the least exciting. The least exciting. Less interesting. Interesting. Cái từ này lúc nào cũng là những âm đầu á. Interesting. Interesting là âm. Interesting. Interesting. Less interesting equal more boring. The least exciting equal the most tedious. The most tedious. The most tedious. We can add emphasis. With words like even, far, a little, a lot, a great deal, a great deal. A great deal. Let's finish this one. A great deal. A great deal. Much was comparative. The doctors found even more problems with her uterus. However, they had a much better chance. Kéo dài. Chance. A much better chance. Better chance of saving the patient because it was patient. Bệnh nhân á, cái chữ patient nhìn y chang như tính từ patient là kiên nhẫn vậy đó. Patient. Saving the patient because it was not cancer. The sky is a little bluer and it's a lot warmer than yesterday. Warmer than yesterday's. So it's a lot warmer than yesterday. Okay, B. Informal English. Informal English, which was like slightly. Words like slightly. Was likely slightly. Consider. Động từ consider. Consider thì là considerably. Considerably. Đảm bảo em sẽ đọc từ tiếp theo là significant. Đúng rồi thầy, em đang tính đọc vậy luôn. Nó là significantly. Significantly. Âm 2. Significantly. But comparative. The home team did significantly better than last year. However, compensation wasn't considerably larger. Their compensation wasn't considerably larger. Their compensation was considerably larger. Wasn't considerably larger. The maid is only slightly taller. The maid is only The maid is only slightly taller than their 10-year-old daughter. The maid is only slightly taller than their thiếu âm. The maid is only slightly taller. The maid is only slightly taller. No. Slight. Slightly taller. Slightly taller than their 10-year-old daughter. Than their 10-year-old daughter. Okay, very good.
Rồi, ok, bây giờ những cách khác để so sánh này, chúng ta sử dụng less hoặc là the least để mà có nghĩa đối nghịch lại với chữ more hoặc là the most. Con người ta nói rằng cái sự kiện thứ hai nó đã ít thú vị hơn để coi, để xem, ngắm nhìn, để coi. Nhưng mà nó không phải là cái ít hào hứng nhất đâu. Less interesting, ít thú vị hơn tức là nó chán hơn á, more boring. The least exciting, ít hào hứng nhất tức là nó vô vị, nó nhàm chán nhất, the most tedious. Đó là những cách để nó giảm, nó tránh. Bây giờ thay vì nói là xấu nhất thì có thể nói là ít hấp dẫn nhất, ít có ngoại hình hấp dẫn nhất chẳng hạn. Đó là một cách nói giảm, nó tránh. So basically this is a way to, you know, say the same thing but it sounds a bit better. Nói giảm, nói tránh một cách khác. Thay vì nói ai đó ngu ngốc thì có thể nói là họ ít thông minh nhất. Yeah, you can say, instead of saying stupid, you can say the least intelligent. Yeah, but don't do that, okay? Nào, bây giờ chúng ta nhấn mạnh được nè, có thể thêm sự nhấn mạnh với những cái từ như là even, far, xa hơn, even còn cái gì đó, little, hơi hơi, a lot, rất nhiều, a great deal, một lượng rất lớn, much, cộng với lại tính từ sớm hơn. Những bác sĩ đã thấy được còn nhiều vấn đề hơn nữa, even more problems, với cái tử cung của cổ, her uterus. Tuy nhiên họ đã có một cái cơ hội tốt hơn nhiều, much better chance, để mà cứu cái bệnh nhân đó, bởi vì nó không phải là ung thư đâu, because it was not cancer. Tốt hơn nhiều, còn nhiều vấn đề hơn nữa, even more problems, much better chance. Bầu trời đã hơi xanh hơn, hơi xanh hơn, thì nó nhấn mạnh cái tính từ xanh, tính từ better hoặc là more. Ok, nó nhấn mạnh, so it adds emphasis. Bầu trời đã hơi xanh hơn và nó ấm hơn nhiều so với hôm qua. It's a lot warmer, ấm hơn nhiều so với hôm qua. Câu B này, trong cái tiếng Anh mà trịnh trọng đó, nó sẽ dùng những cái từ không có dùng những cái từ trên đây, even, far, little, a lot, a great deal nữa. Nó sẽ dùng tính từ sang chảnh hơn là slightly. So what does slightly means? Slightly là những cái trạng từ có nghĩa là gì? Chút xíu, hơi, chút xíu, hơi gì đó. Ví dụ slightly warmer, hơi ấm hơn một chút xíu. Considerably, một cách đáng kể. Nó sẽ bằng cái chữ significantly, đừng có đọc là significantly nha, khổ thầy lắm luôn á. Significantly cộng với lại tính từ sớm hơn. Cái đội chủ nhà, the home team, đội chủ nhà đã làm tốt hơn một cách đáng kể so với năm ngoái. Tuy nhiên cái sự compensation, sự bù trừ, trả tiền, trả lương của họ, nó đã không có lớn hơn một cách đáng kể lắm. Tức là cũng được trả lương, nhưng mà cũng được trả lương nhiều một chút xíu, nhưng mà không đáng kể bao nhiêu đó, so với cái chuyện mà họ làm tốt hơn đáng kể. Cái the maid là cái người mà giúp việc á, chỉ có chút xíu, chỉ có cao hơn chút xíu so với lại cái đứa con gái 10 tuổi của họ không. Các bạn nhìn kỹ nè, cái chỗ là tính từ so sánh, cái chữ daughter là danh từ, tính từ so sánh là 10-year-old nè. Cụm tính từ nó sẽ được nối lại với nhau bởi những cái dấu gạch ngang này. Look at this one. This is a compound adjective. It is connected with hyphen. Cái dấu gạch ngang là hyphen. Alright. Nghe warning. Hết cái khúc này luôn nha. Oh wait. There's a lot more. Okay, em cứ đọc cho đến hết cái chữ as fast as them, okay? Cái này này. Alright, warning. We cannot use very. Warning. We cannot use very with comparatives. We can say two things are similar or the same or with the same as plus adjective adverb plus as. My baby is as naughty as yours. As naughty as yours.
The two babies are similarly spoiled. What? Say again. The two babies Similarly spoiled. are similarly spoiled. Spoiled. Y ngắn hay L nè. Spoiled. Similarly spoiled. People in their 30s People in their 30 are as likely to pick up an instrument. An instrument as their Instrument as their teenage counterparts. They have the same chance They have the same of doing this. chance. They have the same chance of doing this. We can add to the meaning by using just, almost, half, nearly, twice, times, 3 times, 4 times, etc. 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 Vâng. Okay, in 2000, okay, let's just okay, em dừng ở chữ learning a language các bạn. Okay, we can add to the meaning by using just, almost. We can add to the meaning by using just, almost, half, nearly, twice, 3 times, 3 times, 4 4 times, times. etc. In 2021, our hospitals were 4 times as crowded as in 2020. The glass is half as full as before I drank it. Đó, nói âm á, drank it. Before I drank it. People in their 40s are just as likely as their younger counterparts to succeed in learning a language. Y kéo dài. Succeed in learning a language. Learning a language. Okay, good. Rồi, ok. Bây giờ chú ý cảnh báo nè. Chúng ta không sử dụng cái chữ rất, very với những cái tính từ so sánh hơn. Ví dụ không bao giờ có chuyện rất cao hơn nữa đó. Nó chỉ có là rất cao thôi, chứ không có chuyện rất cao hơn hay là rất cao nhất. Of course, not with comparative or superlatives. You cannot use very with that. We use very with normal adjective, okay? Chỉ dùng cái chữ rất với những tính từ bình thường thôi, không có chuyện mà tính từ so sánh hơn hay là nhất đâu. Không có chuyện rất cao thôi, không có chuyện rất cao hơn, mà cũng không có chuyện rất cao nhất. You know? Chúng ta có thể nói hai thứ nó giống nhau hoặc là y chang nhau với cấu trúc as, cái gì đó as cộng tính từ hoặc là adverb cộng với as. Cái đứa em bé của tôi thì cũng quậy phá như là của anh chị vậy. Thì tức là hai cái đứa em bé này nó cùng hư hỏng như nhau. They are similarly spoiled. Ok, những ví dụ rất mạnh. Những người trong độ tuổi 30 của họ thì as likely cũng có tiềm năng để mà học chơi một nhạc cụ như là những phần đối trọng mà hồi còn tuổi teen của họ. Tức là hai bên, một bên là những người 30, những người tuổi teen. So we have two parts, 30s, people in their 30s and teenage. Tức là họ có cùng cái cơ hội để làm điều này. Chúng ta thêm vào nghĩa, tức là bổ nghĩa bằng cách sử dụng chữ just, almost, half, nearly, twice, 3 times, 4 times, v.v. Đặt đằng trước thôi, just put them before that. Vào năm 2021, cái bệnh viện của chúng tôi nó đã đông gấp 4 lần so với năm 2020. 4 times as crowded as in 2020. Cái ly này nó chỉ đầy có một nửa thôi so với trước khi tôi uống nó. The glass is half as full as before I drank it. Những người độ tuổi 40 thì cũng có tiềm năng y chang như là những người mà đối trọng trẻ hơn của họ để thành công trong chuyện học một ngôn ngữ vậy.
Nhiều người cứ nói là tôi già rồi, cái đầu óc tôi không học được nhiều, thực sự họ chỉ lười là chính. You know, people are just lazy. They don't want to learn. That's why they give excuses. Họ chỉ cho những lý do lý cháu này nọ hơn, thực sự cái gì khác. Alright, Miss whose turn is that? Miss Diệu. Diệu đọc hết đi, xong rồi mình nghĩ đến cái chỗ mà hết cái số hết cái chỗ này, số 4 là được rồi. Okay. We can say two things are different. We can say two things are different with not as plus adjective or adverb plus as. The boy is not as well behaved as his older brothers, but he does not drive as fast as them. We can show that a change. Cái từ này là thay đổi nè. Change là AE xong rồi âm DZ cuối. A change is happening over time. A change is happening over time. It's an ongoing process. By repeating the comparative. Repeat, kéo dài EA này, EA này, kéo dài. Repeating the comparative. Oh, you are getting better and better at cooking, Jim. Children these days are gradually becoming more and more gradual nha, chứ không phải là gradual đâu nha. Cái đây là cái chữ D mà âm trời giờ chia đôi á. Gradually becoming more isolated from society. Less and less people are attending church, which is quite a concern for us. Which is quite a concern for us. We use the plus comparative. Either plus comparative plus the plus comparative to show that two things vary or change at the same time. They are interrelated. They're interrelated. They are interrelated. The sooner you deal with the better. Là âm nha, kéo dài. Chứ không phải là kéo dài đâu nha. The sooner you deal with it, the better. The sooner, the better. The sooner you deal with it, the better. It would seem that the more you don't study pronunciation carefully, the less your chance of scoring an acceptable score in the exam is. Very good, thank you. Rồi bây giờ chúng ta có thể nói hai thứ nó khác biệt nhau. Thì thay vì là as, cái gì đó as thì là thêm chữ not đằng trước thôi. Với chữ not cộng as, cộng tính từ hoặc là trạng từ cộng với as. Cậu trai này không có hành xử tốt như là những anh em, những anh lớn tuổi hơn của anh. Nhưng mà he does not drive as fast as them. Nhưng mà anh không có lái xe nhanh như là họ. Chẳng hạn. Chúng ta có thể chỉ rằng một cái sự thay đổi nó đang diễn ra thông qua thời gian, tức là nó một quá trình nó đang diễn ra từ từ á, bằng chuyện lặp đi lặp lại cái tính từ so sánh hơn đó. Ví dụ the better and better. Oh, anh đang trở nên ngày càng tốt hơn ở chuyện nấu ăn lấy Jim. Trẻ em ngày nay thì đang từ từ trở nên ngày càng bị cô lập, more and more isolated, khỏi xã hội, from society. Less and less people, ngày càng ít hơn, ngày càng ít người hơn. Less and less people, ngày càng ít người hơn. Họ đi nhà thờ, attending church. Mà thật là một mối lo cho chúng ta đấy. Ok, đó là cái dụ lặp đi lặp lại. Chúng ta sử dụng giờ cộng với từ so sánh hơn cộng với giờ cộng với so sánh hơn để chỉ ra được hai thứ nó vary, nó biến đổi, hoặc là nó thay đổi cùng thời điểm cùng lúc với nhau. Tức là sao? Nó inter là giữa hai cái, related là liên quan. Interrelated là nó có mối tương quan qua lại, tương hữu qua lại với nhau, you know, interrelated. Tức là sao? Hai từ A và B nó thay đổi, nó có liên quan qua lại với nhau nha mọi người. So A and B, they changes, they are related to each other, interrelated. Anh chị càng đương đầu với nó sớm hơn bao nhiêu thì càng tốt hơn bấy nhiêu. The sooner you deal with it, the better. So we have the word ASAP, you know, as soon as possible.
Càng sớm càng tốt á. The sooner you deal with it, the better. Anh chị càng đương đầu với nó càng sớm hơn thì càng tốt hơn thôi. It would seem that the more you don't study pronunciation carefully, có vẻ dường như rằng anh chị càng không học phát âm cẩn thận bao nhiêu thì là cái cơ hội để đạt được một cái điểm chấp nhận được trong cái kỳ thi của anh chị là càng ít bấy nhiêu. Hai cái nó tương quan nhau. You see, the two are interrelated. Any question? No. Okay, so next time we do from part 4, okay? Comparing quantities. Lần sau học từ cái phần số 4 này nha. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.